Đây vườn cà của ông chủ nhà đây. Từ khi làm đây là hơn 1 năm rồi. Cứ cho 5 rưỡi rồi hả? 5 rưỡi rồi. Đây. Cà nên trông thấy cũng đẹp á. Nhìn ai cái vườn đây rồi. Đấy, cái vườn này là hồi cũng đăng một cái video rồi đấy. Đấy rồi mới làm bồn. Gọi là dọn cây, dọn vườn. Có bao gì? Có, với chồng cũng có chứ. Trồng à? À không có trồng. Đây, ông chủ đây. Thì quay lại cứ vẫn cái áo này không nhớ này. Chắc bao nhiêu năm vô tình giờ cũng lại đến cái này này. Lá nó hơi tốt. Bớt đi.